Và sau đây trân trọng mời các nghệ sĩ, nghệ nhân, mời toàn thể quý vị đại biểu chúng ta cùng theo chân các nghệ nhân nghệ sĩ tiến vào không gian bên trong đền thờ danh nhân văn hóa Đào Tấn để thực hiện nghi thức dâng hương bái tổ tuồng. Xin được trân trọng kính mời.